Và ở ngoài kia người ta kinh doanh nó còn khốc liệt gấp tỷ lần đối với thị trường tài chính. Vì mình chưa làm, mình chưa biết mà thôi. Thực ra cái khó khăn ở thị trường nào nó cũng giống nhau hết. Người chiến thắng là những người có kiến thức, người chiến thắng là những người có chiến lược một cách rõ ràng. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Và tôi là Phạm Thành Biên, đồng hành cùng quý vị các bạn ở trong chuỗi các video dài bất tận này. Và trong các video này thì tôi chia sẻ những cái hiểu biết, những cái kiến thức, những cái trải nghiệm của bản thân. Có thể nó đi ngược lại với suy nghĩ của bạn thì thôi, cứ lắng nghe lại nha bạn nhé. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta nói về cái câu chuyện là kinh nghiệm đầu tư. Ở trong thị trường ấy, thì anh chị em mình hay thắc mắc với nhau, đầu tư ngắn hay dài. Tóm lại là ngắn hay dài nó không quan trọng. Nó quan trọng là quyết định là chúng ta mục tiêu lợi nhuận là bao nhiêu tiền. Đấy, cái đấy là cái quan trọng nhất. Bởi vì là cái hai phe, một phe nói là ngắn, một phe là nói là dài, nó đang đánh nhau, nó rất là bất tận và không bao giờ có hồi kết. Nó như thể là giữa tay phải và tay trái cả, nó đều tồn tại song hành với nhau, không bao giờ là bỏ cái nọ vào cái kia. Bởi vì có những lúc như bây giờ, như thị trường nó ảm đạm như bây giờ thì làm sao đầu tư dài được, chưa đầu tư dài được. Nó chỉ có những cái nhịp phục hồi ngắn hạn mang tính yếu ớt thì có thể 1, 2, 3 tuần chúng ta kiếm được một cái đoạn phục hồi ngắn của thị trường vẫn ok mà. Đấy, mục tiêu cuối cùng của chúng ta là hết một năm, hết một chu kỳ đầu tư chúng ta kiếm được bao nhiêu tiền. Nó chỉ đơn giản là như vậy. Còn lại là khi mà thị trường nó bắt đầu vào một cái trend, vào một uptrend, vào một cái trend tăng dài thì lúc đấy chúng ta mới có thể đầu tư 1 năm, 2 năm, thậm chí 3 năm hoặc 5 năm. Tất nhiên vẫn có những nhà đầu tư họ đầu tư cả chục năm. Họ tìm ra những cái điểm vào phù hợp, họ tìm ra những cái ngành mà có tầm nhìn dài trong cả một thập kỷ tới. Họ có thể mua nắm giữ những cái mã cổ phiếu của những ngành đó và họ nắm giữ trong 5 năm, 7 năm hoặc thậm chí cả 10 năm là chuyện rất bình thường. Nhưng không phải ai cũng làm được cái điều như vậy. Bởi vì phần lớn cái tâm lý của chúng ta là vẫn là cái tư duy nó rất là ngắn. Ở đây thì tôi không muốn nói về mặt tiêu cực đâu. Nhưng thực tế hiện trạng bây giờ là mọi người thích là sáng cấy chiều gặt cơ. Đấy, phần lớn là mọi người đang làm như vậy. Nhưng mà họ lại, những cái người mà thích sáng cấy chiều gặt thì phần lớn những người như vậy thì cái kiến thức về trading, kiến thức về phân tích thị trường, cái kiến thức phân tích về thị giá thì lại rất là yếu. Và khi họ yếu kỹ năng như vậy mà họ lại đòi sử dụng cái chu kỳ vốn thời gian rất ngắn như vậy, chu kỳ siêu ngắn như vậy thì rủi ro là 100%. Nếu như bạn ngưng lại, tính toán một cách chi tiết, tính toán một cách cụ thể, một cách rất là chặt chẽ thì có thể trong thị trường một vài tuần nó lại có một nhịp thì chúng ta hoàn toàn có thể bắt được một vài cái nhịp đấy vào trong một ngắn hạn. Đặc biệt là những anh chị em làm với thị trường tài chính quốc tế, làm với thị trường crypto thì họ mong muốn rằng là trong vòng 1 đêm, 2 đêm họ có thể x nhiều lần tài khoản. Cái đó là có, tôi nói là có chứ không phải là không. Nhưng mà cái thứ đó là nó dễ làm cho chúng ta nghiện lắm, dễ làm cho chúng ta say chiến thắng lắm. Và cái cú cuối cùng là thường là cú chết đau nhất. Cái cú cuối cùng là cái cú là đi nặng nhất. Bởi vì trước đấy mình làm những cái nhỏ lẻ ngắn, nó ra tiền cứ tưởng là ngon, đúc kết lại ngon, tưởng là thành quy trình, tưởng là thành một cái thần thánh gì đấy. Và bắt đầu mình mới tăng khối lượng lên, tăng tiền vào, nạp tăng vốn lên. Và cái cú cuối cùng thị trường làm sao tăng mãi được. Đến một lúc, đến một cái nhịp nào đấy thì nó sẽ phải điều chỉnh. Và thường là mọi người chết ở cái cú cuối cùng, vào đúng của một đỉnh của nhịp phục hồi. Vì là anh em vào volume lớn, khối lượng lớn, đòn bẩy lớn và vốn thì ít, cho nên thị trường có điều chỉnh sụt mạnh 50% của cái nhịp tăng trước đấy thôi, hoặc là sụt 61.8 của nhịp tăng trước đấy thôi là tan hoang ngay lập tức. Sự thật nó đang diễn ra như vậy. Chính vì vậy cho nên là mọi người nói là làm đầu tư tài chính là một cái lĩnh vực khó, đúng, rất khó. Và mọi người nói rằng là làm thị trường tài chính là 99% là thất bại. Nhưng anh em thử nghĩ xem, ở ngoài kia, những người đang kinh doanh, những người đang khởi nghiệp, những người đang mở cửa hàng cũng đến 99% là thất bại. May ra được 1-2% là thành công thôi anh em. Và ở ngoài kia người ta kinh doanh nó còn khốc liệt gấp tỷ lần đối với thị trường tài chính. Vì mình chưa làm, mình chưa biết mà thôi. Thực ra cái khó khăn ở thị trường nào nó cũng giống nhau hết. Người chiến thắng là những người có kiến thức, người chiến thắng là những người có chiến lược một cách rõ ràng. Cái tư duy, cái chiến lược của họ nó dài một chút thì họ biết phân phối sức lực thì lúc đấy nó sẽ ngon. Cũng giống như là chúng ta chạy cái cuộc đua marathon. Gần đây tôi có chiến đấu cuộc đua marathon Tiền Phong Lai Châu. Thì cái chiến lược của tôi là gì? Duy trì nhịp tim ổn định. Khi đường bằng, tôi chạy đường bằng thì tôi chạy với tốc độ cao, nhịp tim nó cũng là 170 thôi, 165 thôi, lần trên phút thôi. Và khi lên dốc thì buộc là tôi phải giảm tốc độ xuống để nhịp tim của tôi nó không có đổi ở trong cái khoảng 160 đến 171, ổn định ở cái nhịp tim như vậy. Đấy là chiến lược của tôi. Thì có thể những cái đoạn đấy là chậm hơn so với tổng hành trình của cả đoàn.
Nhưng mà khi đến đoạn đường bằng thì tốc độ của tôi lại vượt tất cả mọi người, tôi lại vượt cái nhóm anh em đằng sau. Bởi vì đó là gì? Tôi tập trung vào nhịp tim. Thì tất nhiên là mỗi một nhà đầu tư, mỗi một nhà kinh doanh nó sẽ có một chiến lược. Và nếu như bạn có một cái chiến lược dài ổn định thì bạn sẽ là người chiến thắng. Và tôi xin được chia sẻ, ở trong bất kỳ lĩnh vực nào, cho dù là kinh doanh, cho dù là đầu tư tài chính, thì nó đều khốc liệt giống nhau. Không có lĩnh vực nào dễ hơn lĩnh vực nào. Chúng ta chỉ sống được khi chúng ta có kiến thức, có những cái trải nghiệm và có những cái kế hoạch mang tính xuyên suốt và kiên định về chiến lược đó. Chúc bạn có những thương vụ đầu tư thành công. Và tôi là Phạm Thành Biên, liên tục ở đây chia sẻ cho bạn những hiểu biết, những cái trải nghiệm của cá nhân để cho bạn tăng thêm góc nhìn về đầu tư tài chính. Có thể đúng, có thể sai, không quan trọng. Đó là những cái gì mà tôi đã kinh qua, đó là những cái gì mà tôi đã trải nghiệm được. Bạn có thể thấy nó phù hợp thì bạn mang về sử dụng. Còn nếu như bạn chưa thấy phù hợp thì coi như là một cái video của tôi là video giải trí cũng được. Chúc bạn luôn mạnh khỏe và đầu tư thành công.